Chào mừng cả nhà mình quay trở lại với kênh Ngọt Ngào Hương Xưa. Và trên màn hình thì mọi người thấy có rất là nhiều căn nhà bị bỏ hoang. Thì tại sao ở cái nơi này nó nhiều người bỏ hoang những cái căn nhà ở đây rất là nhiều. Họ xây trong những cái rừng cao su, sau đó họ bỏ đi, họ không ở nữa, hoặc là họ không ở. Nằm ở dưới những cái tán cây như thế này thì nó rất là dễ và nguy hiểm khi cây nó ngã đổ, hay là cái phong thủy ở đây người ta ở nó không được tốt cho nên là người ta bỏ đi. Và một câu hỏi được đặt ra là tại sao những căn nhà ở đây xây nó đều là giống nhau, những cái nhà cấp 4 giống nhau, nhưng mà họ lại không có tô, họ xây không có tô. Có lẽ là người dân ở đây thì thời điểm đó họ nghèo, họ khổ hay sao đó, họ không dám tô đó. Hoặc là cái điều cấm kỵ, hoặc là cái gì đoan, hoặc là cái thổ nhưỡng ở đây không giúp cho họ phát triển được, cho nên là họ bỏ đi. Và ở đây có tới hàng trăm cái ngôi nhà giống như vậy nè ha, mọi người nhìn xem. Cây cối bên trong nó đều mọc hết và nó bị bỏ hoang như thế này. Rất nhiều lắm luôn á. Những cái căn nhà mà đếm được con nó còn đứng như thế này thì mình có thể là đếm được, nhưng mà những cái căn nhà nó đã sụp luôn cả mái và kể cả cái phần tường thì nhiều lắm. Ẩn trong những cái đám rẫy bị bỏ hoang, những cái rẫy cao su bị bỏ hoang, họ không còn khai thác nữa, họ vẫn bỏ hoang, họ để đó. Và rất là lạ mọi người, những căn nhà này không có dấu tích của cái người ở, gần như là không có ai ở kể từ khi nó xây lên. Bởi vì có người ở thì chúng ta sẽ thấy là sẽ có những căn phòng, đúng không ạ? Sẽ có những căn phòng, sẽ có những cái bếp, hoặc là có những cái dấu tích, những cái đồ dùng mà họ xài, họ bỏ lại, hoặc là hệ thống nước, hệ thống điện đó. Mình cũng không có thấy cái điều này, chỉ có đúng duy nhất là cái xác nhà, chỉ có xác nhà họ xây, họ không hề tô nha, và không hề có một cái miếng thép nào nó được gia cố ở bên trong cả. Đây chúng ta thấy tường chỉ cần đụng nhẹ cái là nó sụp xuống đó. Rất là nhiều căn nhà cỏ nó lấn chiếm và nó cao gần như là bằng căn nhà luôn, không có người lui tới, không có người ở. Rồi bây giờ dẫn mọi người đến một cái khu nữa, và khu này thì nó dày đặc hơn, nó nhiều hơn đó. Rất là nhiều những cái căn nhà giống như vậy ha. Có những căn thì bây giờ người ta tận dụng, người ta cho người khác thuê, hoặc là cho người khác ở để coi giùm cái rẫy, cái nương của họ. Những cái mà không ở được nữa thì người ta bỏ luôn, người ta để như thế này. Mọi người thấy không? Tất cả mọi thứ đã được tháo dỡ. Tôn mà bị tháo dỡ hết rồi, chỉ còn có cái xác thôi. Rồi qua tìm hiểu thì những căn nhà này thì hoàn toàn không có nhu cầu xây lên để ở, mà cái người dân ở đây thì người ta xây lên để nhằm được là đền bù theo quy hoạch. Tuy nhiên cái quy hoạch thì nó không lọt vô cái vị trí ở đây, tức là cái quy hoạch những cái dự án thì nó không có nằm ở trong cái bản đồ dự án, cho nên là những cái ngôi nhà ở đây không được chi trả tiền. Đó là chuyện dở khóc dở cười của cái người dân ở đây. Đây là những cái nền mà người ta đã bắt đầu người ta xây cái móng rồi, nhưng mà kịp dừng lại, không giật cái tường lên ha, không có dấu hiệu giật tường. Ở đây chỉ là những cái nền móng thôi, không có cái dấu hiệu giật tường. Mọi người thấy không? Đó, nhà rất là nhiều,
Ở xa xa có rất là nhiều căn nhà đó, thấy chưa? Đó, đây là những cái căn nhà đó, đó mọi người thấy. Cỏ nó mọc hết luôn nha mọi người, mọc sạch hết, không có đó, mình tháo cái mái ra thì cỏ nó lấn vô liền. Còn những cái nhà thì còn để mái thì cỏ nó không lấn vô, nhưng mà nó rất là đầy âm khí, rất sợ. Mọi người bước vô đây thì có cái cảm giác là nó rất là âm khí. Thì cái ngôi nhà hoang nào cũng vậy, khi mà mình đặt chân vào thì nó rất là âm khí. Và theo Duy Tâm thì người ta nói những căn nhà mà còn mái mà không có ánh đèn thì những cái vong hồn mà nó có giấc gia giấc dưỡng thường là nó vào những cái nơi này nó trú. Cho nên là mình cũng rất là sợ ha, khi mình đi quay những cái căn nhà như thế này. Mọi người thấy cửa sổ thì bị người ta tháo cái khung sắt hết rồi. Chủ nhà tháo hay là giang hồ hay là dây chai nó lùm mà không biết. Cũng có người vô đây. Rất là âm khí nha mọi người. Những cái cây tầm dông gác ngang lợp cái mái lên vậy thôi. Mọi người có dám mở không? Riêng cái dãy này thôi là nó hơn 10 căn nha. Mình chưa tính những căn sụp đó. Đây là những một cái khu gần đó nữa này. Ta mới vừa đập cái căn này ra. Và hai bên căn, và mé bên phải mọi người thì dọc ở đó cũng còn vài căn nữa. Bây giờ dắt mọi người xuống tới một cái nơi này mà vùng đất chủng. Đất chủng là do người ta móc cái lượng đất ra đi để bồi đắp. Đó, mình đứng ở trên vùng đất mình nhìn xuống. Nếu ban đêm mà mọi người dám vào đây, tôi chịu cái gì tôi cũng chịu. Nó rất là kinh khủng. Không thể nào mà ban đêm mà một mình mà chúng ta dám vào đây nha. Kể cả hai mình cũng không dám vào đây. Cho nên đó, cái khu những cái cây cao su ở đây bị bỏ hoang cũng rất là lâu, không có khai thác nha mọi người. Bởi vì cao su được cạo khoảng đâu đó 1-2 giờ đêm. Thì 1-2 giờ đêm mà chúng ta vào cái chỗ này chúng ta cạo mà thấy những cái ngôi nhà như thế này, tôi đố mọi người dám khai thác ở đây. Cho nên những cái rừng cao su ở đây gần như là bị bỏ hoang. Xung quanh cái ngôi nhà này gần như là bị bỏ hoang, không ai khai thác hết. Nó quá là âm khí. Đó, ban đêm mà mọi người vô đây thì mọi người dám vô không? Cho nên là những cái rừng cao su đây bị bỏ luôn, không khai thác nữa. Rồi mình đi ra đằng sau coi thử ha. Câu chuyện về những cái vùng quê này, khi mà những cái khu mà gần lân cận ở đây nó lọt vô dự án được đền bù mọi người, thì có những cái câu chuyện về những cái người nông dân ở đây khi mà họ có một cái khoản tiền đó, mọi người mà thò đầu vô đây mà lỡ có ai trong nó nhìn ra một cái nữa thì má ơi luôn. Khi mà họ có tiền thì họ bắt đầu thay đổi. Có những người thì đi mua những cái vùng đất khác để mà họ sinh sống. Có những người thì họ ăn chơi, họ hưởng thụ, và cũng có những người tái định cư trở lại để mà làm ăn ở trên cái mảnh đất của mình. Những cái câu chuyện mà
dở khóc dở cười khi mà được cái khoản tiền đền bù của mọi người, thì phải nói là rất là nhiều. Nếu mình lọt về vùng này mình sẽ hiểu những cái gia đình bị tan nát hết, tan nát vì đồng tiền. Đây 3-4 căn nhà sát nhau, được dính với nhau luôn. Mọi người thấy cây cao su bỏ hoang rất là lâu rồi, không có khai thác. Nhìn cái miền cạo của nó là mình biết rồi đó. Không có dấu nào mới như cạo cả, bỏ hoang rồi. Rồi đây là ngôi nhà được mặt tiền nó được sơn hơi đẹp tí, nhưng mà đằng sau thì nó cũng vẫn không có tô. Mọi người thấy nhưng mà thời gian sau này thì những cái quy hoạch đó, những cái thông tin về quy hoạch thì người ta được biết chính xác hơn rồi, và cái cơ chế đền bù nó cũng có những cái thay đổi hơn và nó công bằng hơn rồi, cho nên là không có cái tình trạng này nữa. Nhưng riêng ở cái khu này thì cách đây khoảng 10 mấy 20 năm thì nó xảy ra cái tình trạng việc bồi thường tiền đất, tiền nhà cho người dân ở đây, cho nên là người ta đua nhau, người ta xây những căn nhà như thế này, và những căn nhà này nó không rơi vào quy hoạch, cho nên là người dân không có được bồi thường, cho nên nó nằm đây để mà phơi mưa phơi nắng. Hy vọng rằng video này sẽ giúp cho các anh chị có được một cái nhìn về cái việc mà chúng ta nghe những cái cò đất bị thổi giá lên, hoặc là những cái dự án, những cái quy hoạch làm cho chúng ta có những cái thông tin gọi là bị nhiễu thông tin, rồi sau đó chúng ta đưa ra những cái quyết định nó không có chính xác, làm thiệt hại đến cho chính bản thân mình và cũng như là gia đình đó. Video này thì chắc có lẽ là nó cũng dài rồi, thôi sẽ tạm dừng video ở đây và hẹn gặp lại tất cả quý vị ở những cái video lần sau. Nhớ đăng ký kênh và bấm like giúp giùm em, thưa cả nhà mình.